bạn đã trải qua bao nhiêu cơn mưa của cuộc đời rồi? Riêng mình thì có lẽ không nhớ hết được. Những cơn mưa bất chợt đến rồi đi, mang theo rất nhiều cảm xúc, vui có, buồn cũng có. Mưa đa phần làm cho con người ta man mác buồn, có gì đó làm cho mọi thứ trở nên sâu lắng lại. Mình đã từng rất ghét mưa, nhưng sau nhiều lần dầm mình với những cơn mưa bất chợt, mình nhận ra một điều: mưa gió là việc của ông trời, còn việc của mình là trang bị thật tốt để không phải bị cơn mưa làm cho cảm lạnh. Mình biết khoảnh khắc sẽ không bao giờ quay trở lại, cơn mưa đó cũng vậy. Và quan trọng hơn hết, sau cơn mưa, bầu trời sẽ luôn tươi đẹp và biết đâu còn có cả cầu vồng.